Trong cõi nhân sinh rộng lớn này, có những bài học không cần ai giảng, mà chính cuộc đời sẽ mang đến. Bằng những trái ngọt hay trái đắng, từ những hạt giống ta đã vô tình hay cố ý gieo xuống. Đức Phật từng dạy, nhất thiết duy tâm tạo. Mọi điều xảy đến với đời ta, vui hay khổ, thịnh hay suy, đều có gốc rễ từ chính tâm hành, lời nói và việc làm của ta trong quá khứ lẫn hiện tại. Nhân gieo một chỗ, quả trổ một nơi. Nhân gieo một đời, quả có khi ứng hiện tức thì ngay trong sát nà. Và điều đáng sợ nhất của nghiệp báo không phải là nó đến chậm, mà là nó đến nhanh đến mức ta không kịp chuẩn bị. Có người tưởng rằng nghiệp chỉ theo sau ta sang kiếp khác, nên an nhiên làm điều bất thiện. Nhưng chư tổ đã cảnh tỉnh, thiện ác đáo đầu chung hữu báo, chỉ tranh lai tạo giữ lai chỉ. Thiện ác đến cùng rồi cũng có báo, chỉ khác đến sớm hay đến muộn. Có nghiệp đến chậm như mưa dầm thấm đất, nhưng cũng có nghiệp đến nhanh như sấm nổ, khiến người ta vừa phạm sai lầm hôm trước đã thấy hậu quả hôm sau. Có nghiệp đổ xuống thân ta, nhưng cũng có thứ nghiệp không giáng lên chính ta mà hiện thân nơi những người ta thương yêu nhất, để mỗi lần nhìn thấy họ là mỗi lần ta nhớ lại lỗi lầm của chính mình. Ấy là lúc nhân quả không còn là lý thuyết trong kinh sách, mà trở thành vết khắc sống trong tim. Đức Phật từng dạy, muốn biết đời trước ta đã gieo nhân gì, hãy nhìn đời này ta đang thọ quả. Muốn biết đời sau ta sẽ gặp quả gì, hãy nhìn những gì ta đang tạo trong đời này. Nhân quả không thiên vị, không trừng phạt ai, cũng không ban thưởng cho riêng ai. Nó chỉ là chiếc gương soi sáng, trả lại đúng hình bóng những gì từ ý, thân, khẩu ta đã gửi vào đời. Người hiểu đạo không sợ nhân quả, họ kính trọng nhân quả, vì biết rằng chính nó là con đường đưa ta trở về với thiện tâm và trí tuệ. Và hôm nay, ta sẽ cùng nhau chiêm nghiệm một câu chuyện như thế. Một câu chuyện không phải để chứng minh rằng nhân quả đáng sợ, mà để nhắc nhở rằng tâm con người đáng quý và đáng giữ gìn đến chừng nào. Bởi chỉ một niệm thiện có thể hóa giải bao điều bất hạnh, và chỉ một niệm ác có thể mở ra cả chuỗi nghiệp báo không thể lường được nổi. Mời các bạn lắng lòng để đi cùng ngẫm đến cùng vào một câu chuyện mà ai nghe xong cũng phải tự hỏi chính mình. Ta đang gieo gì cho đời mình và cho những người ta thương yêu? Vợ chồng Quang giáo sư tuổi đã ngũ tuần hữu ngũ, 55 tuổi, sinh được 3 ái nữ, dung nhan kiều lệ. Tuổi tác lần lượt 25, 23, 20. Tuy là tiểu thư lá ngọc cành vàng, dung mạo hơn người, song 3 vị tiên nương ấy đến nay vẫn chưa gặp mối nhân duyên. Vợ chồng giáo sư vì thế mà ngày đêm sầu khổ. Nhiều kẻ thanh niên chỉ thoáng nhìn qua đã hồn siêu phách lạc, dốc lòng theo đuổi. Nhưng khi tưởng ra 3 vị giai nhân đều không thể cất tiếng, liền thoái lui như gió tạt, chẳng dám bước thêm một bước. Quan giáo sư vốn thuộc bậc trí thức thượng lưu, thuở nay chẳng để tâm chuyện nhân quả báo ứng. Nào ngờ liên tiếp sinh 3 ái nữ khiếm ngôn, tinh thần 2 ông bà bị đả kích nặng nề, khổ não muôn phần. Sắc diện họ ngày thêm tiều tụy, học thức cao, phú quý đủ đầy, mà chẳng thể đem hạnh phúc cho con mình. 3 vị mỹ nữ khiếm khuyết ấy khiến người đời nhìn vào vừa thương cảm vừa kinh sợ, song chẳng ai có thể giúp gì. Cổ ngữ có câu, thanh niên luận học vấn, trung niên đàm số mệnh, lão niên hướng tôn giáo. Vợ chồng Quan giáo sư nay đã bước vào tuổi xế chiều, thống khổ kéo dài, thuốc men vô hiệu, trong lòng bèn sinh tâm muốn tìm hiểu cửa đạo. Một ngày cuối tuần, nhờ bằng hữu khuyên mời, họ đến một ngôi chùa ven đô nghe cao tăng thuyết pháp. Hòa thượng giảng rằng, thiện hữu thiện báo, ác hữu ác báo. Quy luật nhân quả vốn khách quan, chẳng do Phật chế định, cũng chẳng vì ai mà biến đổi. Đức Phật chỉ khai thị để chúng sinh biết rõ mà tự răn mình. Dù tin hay chẳng tin, thì đời sống của mỗi người đều nằm trong vòng nhân quả. Ai gây nhân nấy chịu, tự mình làm ác thì tự mình gánh lấy khổ đau. Lời thuyết giảng hôm ấy tựa như ngọn đèn soi thẳng vào tâm Quan tiên sinh. Ông bỗng nhớ lại chuyện cũ đã 25 năm qua.
Thuở ấy, vợ chồng Quang giáo sư mới kết hôn chẳng bao lâu, chị Quan đã mang thai. Anh Quan mừng rỡ, lái chiếc xe sang trọng đưa vợ đến miền duyên hải phong cảnh hữu tình để du ngoạn. Lần nọ, đôi vợ chồng đến miền Bắc Thái Lan dự hội yến. Xe vừa dừng trước sân chùa, đã có một bọn trẻ hành khất chạy đến vây quanh xin tiền. Giáo sư Quan vốn ghét hạng ăn xin chẳng những không cho mà còn bảo người chung quanh chớ bố thí cho chúng, dè chừng lại khiến chúng lười biếng sống nhờ, sinh ra tệ nạn cho đời. Đám trẻ nghe vậy bèn tản đi. Vợ chồng giáo sư dự tiệc xong, trở ra thì thấy chiếc xe mới tinh bị rạch một đường dài từ đầu đến đuôi. Quan tiên sinh giận bốc như lửa, nghi chắc đám trẻ lúc nãy. Nhìn quanh thấy mấy đứa nhỏ chừng 13-14 tuổi, đứng tụm dưới gốc xoài, ông lập tức chạy đến, chẳng cần phân trắng đen, giơ tay tát mỗi đứa một cái rồi lớn tiếng ép chúng khai ra thủ phạm. Lũ trẻ run rẩy, chẳng đứa nào dám nhận. Một đứa lớn tuổi nhất bèn run run chỉ về phía xa, nơi có một đứa bé hành khất áo quần lam lũ đang xin tiền khách ngoại quốc, bảo: chính nó đó. Quan tiên sinh đang cơn nộ khí sung thiên, liền xông tới bắt đứa bé về bên xe. Lũ trẻ khác nhân cơ hội liền tản đi mất dạng. Ông hung hãn tát vào mặt đứa nhỏ, quát hỏi vì sao dám hại xe mình. Nhưng hỏi mãi chẳng được lời đáp, chỉ thấy thằng bé dùng tay ra giấu, đôi mắt ngấn lệ, vô cùng hoảng sợ. Hỏi thêm mới tỏ rằng nó bị câm bẩm sinh. Quan giáo sư chẳng hiểu ngữ điệu tay của nó, lại nghĩ do mình không bố thí nên nó ôm hận mà làm cản. Giận dữ, ông tung chân đá mạnh vào ngực nó. Huỵch, thằng bé ngã lăn, chân chổng lên trời, miệng ọc ra một ngụm máu tươi. Người quanh thấy vậy, vội kéo quan tiên sinh ra và đem đứa bé vào trong chùa để nó khỏi bị đánh nữa. Trước khi khuất bóng, đứa bé còn quay đầu nhìn ông, ánh mắt đầy oán khí. Sau đó nó nương náu trong chùa, bệnh tật triền miên mấy năm rồi hóa thành tàn phế. Và ai ai cũng biết, đứa trẻ câm ấy bản tính hiền lương, chiếc xe không phải do nó rạch. Quan giáo sư đã đánh oan một sinh linh vô tội. Cuối năm ấy, chị Quan sinh một bé gái mày thanh mắt sáng, nhưng đến 3 tuổi vẫn chẳng mở miệng nói. Đứa thứ hai cũng thế. Đến đứa thứ 3 vẫn là thiên kim khiếm ngôn. Sợ rằng nếu còn sinh nữa thì số mệnh vẫn chẳng đổi, chị Quan đành nhờ bác sĩ làm phẫu thuật triệt sản. Từ đó về sau, hễ nhìn 3 ái nữ câm lặng, Quan giáo sư lại dùng mình nhớ đến cú đá năm xưa, nhớ máu đỏ trào từ miệng đứa bé, nhớ ánh mắt oán hận như khắc vào tâm can. Nay nghĩ lại, ông vẫn ớn lạnh toàn thân. Đạo lý nhân quả, thiên lý tuần hoàn chẳng sót một mảy. Hối hận lúc này cũng đã muộn màng. Từ bấy, mỗi cuối tuần, vợ chồng ông Quan đều lui tới chùa nghe kinh, quỳ trước Phật mà sám hối lỗi xưa, nguyện tu thiện tích đức. Quả đúng như cổ nhân nói, nhân sinh đáo ngũ thập, phương chi tứ cửu chi phi. Người đến tuổi 50 mới nhìn thấu lỗi lầm 49 năm trước. Khi một câu chuyện khép lại, đó không phải là dấu chấm hết, mà là cánh cửa lặng lẽ mở ra, dẫn lối ta bước vào một tầng sâu khác của hiện hữu. Cảm ơn bạn đã lặng thầm đồng hành cùng ngẫm đến cùng, bởi đôi khi chỉ cần một phút tĩnh lặng thật sự cũng đủ để rung chuyển và thay đổi, không chỉ một đời người. Ngẫm đến cùng, nơi mỗi con chữ không chỉ để nghe, mà để cảm nhận bằng trái tim, chiêm nghiệm bằng trí tuệ và tỉnh thức trong thinh lặng.